Mình thích. Rồi, con này có gì? Mình đang. Con này có gì? Để tối. Giỏi quá. Con này có gì? Con vịt. Giỏi quá. Con này có gì? Con cá. Giỏi quá. Con này có gì? Người bạn. Con này có gì? Con cá rồi. Con cá mè. Con cá mè. Còn con này có gì? Con không biết. Chuồn chuồn. Chuồn chuồn. Con này có gì? Con hổ. Giỏi quá. Con này có gì? Con dư tử. Giỏi quá. Còn con này? Con kê con gấu à. Giỏi quá. Còn con này? Nè con này là con này có gì? Con biết. Giỏi quá. Còn con này có gì? Con rắn. Con lươn. Con rắn. Con lươn. Con này là con rắn. Rồi con này con gì? Thôi bỏ qua đi. Còn con gì? Mà bướm hết cây. Giỏi quá. Con này có gì? Màu gì? Màu không. Giỏi quá. Màu này có gì? Ai đã. Giỏi quá. Màu này có gì? Màu cam. Giỏi quá. Còn màu này? Màu tím. Giỏi quá. Còn màu này? Màu cây ghét. Màu xanh này cũng xanh lá cây nữa nè. Màu xanh đậm hơn. Còn màu này có gì? Màu da trời. Giỏi quá. Còn màu này? Xanh da màu vàng. Giỏi quá. Còn màu này màu gì? Màu nâu. Giỏi quá. Rồi xong.